Xin chào các bạn. Làm thế nào để chúng ta có thể trồng được những cây hoa lan như thế này? Những chiếc lá này nó đang bị thối. Với những cây hoa lan này, các bạn đừng vội bỏ đi. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một cách trồng rất đơn giản để những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Và những chiếc lá này hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh, vì nó chứa đựng rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Sau đó các bạn hãy cắt ngang đây. Và với phần gốc này, chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ. Phần thân đã bị hư ngay tại đây. Các bạn cần gỡ bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây, vì đây là chất trồng công nghiệp. Nó giữ ẩm rất nhiều, và điều này dẫn đến những chiếc rễ đã bị thối rất nhanh chóng. Các bạn hãy kiểm tra và cắt bỏ tất cả những rễ bị hư ra khỏi cây. Và chúng ta sẽ giữ lại những chiếc rễ còn tốt như thế này, để nó sẽ hồi sinh được cây hoa lan nhỏ. Phần này vẫn còn rất tươi, các bạn sẽ hồi sinh được hoa lan rất tốt. Nếu như phần thối đã ảnh hưởng tới những phần này thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Còn với phần này, những rễ này cũng đã bị hư, các bạn sẽ cắt. Phần thối đã ảnh hưởng đến thân. Các bạn sẽ thấy phần thân rất bị đen. Phần lõi của cây đã bị đen và đã bị mục nát. Các bạn cần gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Và những chiếc lá có phần cuống đã bị vàng như thế này, chúng ta cũng gỡ bỏ. Do phần lõi này đã bị đen nên các bạn sẽ không sử dụng lại được. Và chúng ta hãy cắt ngang đây. Các bạn thấy phần này vẫn còn tươi và tốt thì chúng ta sẽ hồi sinh được cây hoa lan này. Và trên đây còn 3 chiếc lá đang phát triển. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và trong bất kỳ tình huống để phục hồi một cây hoa lan nào, chúng ta đều phải làm cách này. Vì những chiếc lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây.
Nếu các bạn không thực hiện việc rửa sạch thì hoa lan rất khó phục hồi. Và phần gốc cây này chúng ta cũng cần phải rửa cho thật sạch. Và trong quá trình rửa như thế này, các bạn sẽ kiểm tra xem có rễ nào bị hư hay không để chúng ta bỏ. Và đây, một rễ đã bị hư đây các bạn. Và hãy kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Nếu nó đã bị hư và bị thối như thế này thì các bạn nên cắt bỏ. Vì khi chúng ta để lại thì nó sẽ ảnh hưởng đến những chiếc rễ khác và hoa lan rất khó hồi sinh. Các bạn sử dụng 1 lít nước. Chúng ta sử dụng 1 thìa bột baking soda. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm. Và đây là một trong những chất rất tốt và rất dễ dàng mua tại các siêu thị. Hãy dùng 1 thìa. Và nó rất dễ hòa tan vào nước. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm. Và chúng ta lại lau cho những chiếc lá thêm một lần nữa. Nó giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng trong quá trình hồi sinh. Và đây là một trong những cách rất tuyệt vời. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không biết cách hồi sinh thì cây rất khó phục hồi và phát triển được. Vì phần dưới của mặt lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Sau đó các bạn cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 20 phút. Nó sẽ bảo vệ cho phần gốc này được kháng khuẩn khử trùng và cây sẽ không bị nấm. Sau đó các bạn cho phần gốc này vào chôn. Khi chúng ta trồng lại thì nó sẽ bảo vệ những phần này không bị nấm, rất hiệu quả. Phần nước còn lại này các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy phun đều lên những chiếc lá này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn luôn được xanh, cây không bị nấm, không bị côn trùng. Và những chiếc lá bị vàng nó sẽ được hồi sinh rất tốt. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển được vượt trội hơn. Cây sẽ bền vững hơn. Những chiếc rễ phát triển được rất khỏe mạnh với cách làm này. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời cho hoa lan của chúng ta. Nó sẽ luôn được xanh tốt hơn.
Và điều này rất có lợi cho những cây hoa lan đang bị yếu và kém phát triển. Nó sẽ được hồi sinh rễ rất khỏe mạnh. Cây được xanh tốt hơn rất nhiều. Và khi phun như thế này, các bạn hãy nhớ phun dưới mặt lá. Sau đó các bạn lấy hoa lan ra và đến lúc này rễ đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ bột baking soda. Chúng ta sẽ yên tâm trồng lại và gốc hoa lan này sẽ không bị nấm. Các bạn sử dụng bột quế và hãy bôi vào phần này của gốc cây, những phần cắt của cành hoa hoặc là những phần cắt của rễ, các bạn hãy bôi vào đây. Nó sẽ giúp cho phần gốc cây này được kháng khuẩn khử trùng và chúng ta trồng lại thì gốc hoa lan sẽ không bị nấm. Và cách này rất hiệu quả. Và phần này các bạn cũng bôi vào đây. Sau đó hãy để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Các bạn cho vào một ít rêu. Và không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc của cây nó đã được khô lại, thì đến lúc này chúng ta sẽ hồi sinh cây rất đơn giản. Và cách làm này cũng sẽ hạn chế thối nhụng phát triển trên những gốc cây như thế này. Các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc lá vào ly. Sau đó các bạn sử dụng một que nhựa. Và chúng ta sẽ để cố định như thế này. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Nước chỉ chạm vào một phần của những chiếc lá như thế này. Các bạn thường xuyên kiểm tra để thêm nước ở đây. Cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá luôn duy trì độ ẩm. Hãy đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn sử dụng một ly nhựa còn lại, khoét những lỗ trao đổi không khí trên đây.
Sau đó các bạn sẽ đậy lại như thế này. Và chúng ta sẽ cố định lại, chờ cho cây hồi sinh. Và với chậu hoa lan này, sau 4 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Trong quá trình sử dụng, bã cà phê các bạn đừng bỏ đi. Nó rất tốt cho những cây hoa lan của chúng ta. Các bạn hãy sử dụng một thìa. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cặn. Các bạn hãy tưới nước cà phê vào đây. Cách làm này để giúp giữ ẩm rễ và chất trồng. Và trong cà phê cũng có tính kháng khuẩn nhẹ, rất tốt cho bộ rễ phát triển. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan các bạn hồi sinh rất tốt. Và hãy để như thế này trong 20 phút. Và phần còn lại này, các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển. Nó sẽ luôn được xanh và được khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan bị nấm, côn trùng thì nó sẽ được phát triển và được hồi sinh rất tốt. Và cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá rất hiệu quả. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ rất tốt. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Và với những cây hoa lan còn nhỏ thì rễ vẫn được hồi sinh. Một loại phân bón rất tuyệt vời cho hoa lan phát triển. Sau đó các bạn lấy ra. Và ngày thường chúng ta chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Với cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh từ gốc rất nhanh. Các bạn sẽ đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và kết quả sau 4 tuần, hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm đơn giản này thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển lên từ gốc cây. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Với những cây hoa lan như thế này thì điều chúng ta mong chờ đó chính là sự phát triển rất nhanh. Và nó đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất tốt. Và đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho những cây hoa lan như thế này nó sẽ được lớn nhanh và dễ hơn.
một trong những phương pháp rất đơn giản. Các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển nhanh hơn khi sử dụng cách làm này. Còn đối với chậu hoa lan này, các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Và đến lúc này rễ đã được bắt đầu phát triển. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho rễ được phát triển rất nhanh. Và những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh với những chiếc rễ khỏe mạnh. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được mọc lên những chiếc rễ rất tốt. Và những chiếc lá sẽ dần được cứng cáp, tốt trở lại rất nhanh. Các bạn có thể xem thêm một trong những cách làm đơn giản như thế này và mình đều có chia sẻ trên kênh. Sau đó các bạn sẽ để cây vào vị trí cũ. Các bạn tiếp tục sử dụng bã cà phê. Và chúng ta chỉ dùng 1/2 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy cho nó vào bình phun. Và các bạn hãy phun đều lên cả cây hoa lan như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho cây hoa lan được lớn và phát triển được rất nhanh. Hãy đậy những chiếc rễ này lại. Sau đó các bạn tưới vào gốc của cây. Và hãy để như thế này trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra. Và chúng ta sẽ để cây hoa lan vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng. Hoa lan đã được phát triển lên rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm như thế này, nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Và giai đoạn này, các bạn không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Rễ đã được phát triển rất tốt với cách làm rất đơn giản và dễ này.
các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt. Luôn có những phụ đề và những cách làm khác nhau, mình đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào phù hợp. Còn đối với chậu hoa lan này, nó cũng đã phát triển được rễ rất tốt. Khi các bạn đặt vào nước như thế này, nó giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Và tùy vào những cây hoa lan, có cây rất nhanh và có cây rất chậm. Nên các bạn cũng cần phải kiên nhẫn với những phương pháp như thế này. Cây đã rất xanh và rất tốt. Rễ cũng đã dài lên. Và với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt. Khi ở môi trường này, nó đã giúp cho những chiếc lá mới phát triển rất tốt. Và tùy vào những giống hoa lan thì có cây rất nhanh và có cây rất chậm. Nên những phương pháp này các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và chúng ta kiên trì thì sẽ thực hiện được những cây hoa lan rất tốt theo cách đơn giản này. Bây giờ các bạn sẽ yên tâm để trồng lại cây. Hãy trồng lại bằng vỏ thông. Khi mới trồng, các bạn sẽ để cây ở nơi mát trong vài ngày. Khi cây đã dần ổn định, chúng ta hãy cho cây ra ánh sáng. Với chậu hoa lan này, các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp cho rễ được giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.